Buổi sáng mặt trời mọc thật đẹp, mọi thứ thật nhẹ nhàng và bình yên. Tự dưng lại thấy thèm cái bánh lá dừa, cầm cái bánh nóng hổi trên tay, gỡ từng lớp lá dừa, mùi lá dừa nhẹ nhàng. Bên ngoài là lớp nếp mềm, cắn vô miệng dẻo dẻo. Ăn hột đậu bùi bùi, thêm miếng nhân chuối ngọt ngọt, rất là ngon. Mình rủ mẹ làm bánh này cho cả nhà ăn, mấy nhóc nhỏ sẽ thích lắm đây. Mỗi sáng mẹ mình thức dậy rất sớm, mặt trời chưa mọc là mẹ mình đã dậy rồi. Quét sân, quét phướng, ngắm nghía, chăm chút cho cái giàn bầu trước sân nhà. Chắc nó cũng cảm nhận được tình thương của mẹ mình, nên trái nào trái nấy tròn út nút, lủng la lủng lẳng thấy thương ghê. Mẹ nói lâu quá không có ăn bánh tét nên cũng thấy thèm, nhưng làm bánh tét phải chuẩn bị đủ thứ nên cũng lười. Mình nghĩ ra một loại bánh ăn cũng giống như bánh tét mà làm nhanh với đơn giản hơn nhiều. Bánh lá dừa. Đi ra vườn đốn một tàu lá dừa nước non, mang vô nhà để làm vỏ gói bánh. Tiện tay cắt thêm nắm lá dứa để vô làm da bánh cho nó thơm. Trong lúc mình ra vườn đốn lá dừa nước thì ở nhà mẹ mình lột mấy nải chuối chín để làm nhân bánh. Làm nhân bánh này thì mình lựa chuối chín mùi thiệt là mùi cho nó ngọt. Lúc mình hấp lên thì nó tươm mật ra, ăn ngon lắm. Cái bánh lá dừa nhỏ nên chuối mình chẻ làm tư cho dễ làm. Chẻ chuối xong thì mình ướp thêm muối với 2 muỗng đường, trộn cho đều rồi mình để đây cho thấm. Lá dứa đem vô mình cắt lại nhỏ nhỏ, rồi bỏ vô cái cối đâm lại cho nhuyễn để làm da bánh. Ăn vừa đẹp vừa thơm. Nếp mình ngâm lúc sáng, giờ lấy đi vo lại mấy lần với nước cho sạch. Nếp này ngâm 3-4 tiếng rồi nên nó cũng mềm, vo nhẹ nhẹ thôi để nó nát hết. Vo nếp xong thì vắt nước lá dứa vô ngâm cho nó thấm nào. Mình làm 2 loại da bánh, một loại da bánh màu xanh lá dứa, còn một loại da trắng trộn với đậu đen. Ai thích ăn loại nào thì ăn. Hái thêm trái dừa gám để nạo lấy cơm dừa trộn với da bánh cho béo. Dừa gám thì cơm nó mềm, ăn không bị sẵn sảm như dừa khô. Trái dừa này nhiều nước ghê, mẹ mình khoái uống nước dừa gám này lắm, ngọt ngọt the the rất ngon. Dừa gám nên cơm nó hơi mềm, mình phải nạo nhẹ nhẹ mới được. Mình nạo phần cơm dừa trắng ở bên trên, không nạo lớp cùi dừa, tại vì nó cứng ăn không có ngon. Dừa nạo xong thì băm cho nhuyễn lại lần nữa, rồi mình trộn vô với nếp, cho thêm đậu đen vô nữa để làm da bánh, ăn bùi bùi thêm ngon. Bỏ thêm xíu muối với ít đường vô nữa cho vừa ăn, trộn đều để ở đây cho thấm xíu. Bắt cái chảo lên bếp để xào nếp. Ở quê mình thường làm bánh tét, bánh lá dừa hay bánh chuối nếp nướng đều xào nếp trước, để cho nếp có độ nhựa nhẹ, thấm nước cốt dừa. Như vậy da bánh sẽ dẻo, ăn béo và thời gian nấu cũng ngắn hơn, lại dễ gói. Mình xào nếp lá dứa và nếp trắng luôn, xào đến khi hột nếp rút hết nước và hột nếp dẻo lại là được. Mình múc nó ra cái xề cho nguội xíu sẽ gói bánh. Trong thời gian đợi nếp nguội, mình lấy lá dừa nước quấn ống bánh. Mình dùng lá dừa non vừa vừa để quấn. Lá dừa này nó không quá mềm mà cũng không quá cứng nên gói rất là dễ. Lá già hay non quá cũng khó gói lắm. Tước bỏ cái gân lá ở giữa đi, mình lấy phần lá dừa mềm để quấn. Mình quấn cái ống cỡ cẳng tay mình là được. Người ta làm bán thì người ta quấn nó lớn lớn và dài hơn xíu, còn mình làm để ăn nên quấn nhỏ nhỏ, nấu mau chín mà ăn cũng ngon hơn. Mấy đứa nhỏ thích mấy cái bánh nhỏ nhỏ này lắm.
xong thì mình cho nếp xào lúc nãy vô. Mình cho nếp vô khoảng 1/3 ống lá, rồi cho 1 đến 2 miếng chuối vô. Sau đó tiếp tục cho thêm nếp lên phía trên. Mình đè cho nếp dẻ lại, rồi bẻ túm cái đầu ống, buộc dây xung quanh cái bánh cho thật chặt để xíu hấp cái sợi dây nó không bị xúc ra. Lúc vô nếp mình ép cho dẻ thì khi nấu chín bánh sẽ rất là dẻo. Bắt thêm cái sửng lên để gói bánh xong thì nước cũng sôi hấp bánh là vừa, thèm lắm rồi đó. Buộc bánh thành chùm rồi bỏ vô sửng bắt lên hấp. Bánh này hấp chừng 1 tiếng là chín, hấp lâu hơn cũng được. Lúc đó nếp càng nhừ, càng dẻo, ăn càng ngon. Quấn cho anh Hai cây kèn lá dừa. Anh Hai thích chơi kèn lá dừa mà quấn kèn không có kêu, toàn nhờ mẹ với ba làm cho. Ngoại này ba lo làm, còn mấy thằng mẹ ở đây rảnh quá kèn. Từ lúc mình hấp bánh tới giờ cả tiếng rồi mà chị mèo này cứ nằm ở đây kêu meo meo, giống như nằm canh nồi bánh cho mình vậy đó. Giờ chắc bánh cũng chín rồi. Mình dỡ nắp nồi ra coi thử bánh chín chưa. Mùi bánh thơm quá chừng. Vớt bánh ra ăn thôi nè. Mời các bạn cùng dùng bánh lá dừa với gia đình mình nha. Bánh này ăn nguội thì dẻo, ăn nóng không dẻo bằng, nhưng mình phái ăn nóng lắm. Nó rất là ngon. Cầm cái bánh nóng hổi trên tay, gỡ từng lớp lá dừa, mùi lá dừa nhẹ nhẹ, bên ngoài là lớp nếp mềm, cắn vô miệng dẻo dẻo, thêm dừa sừng sực, béo béo, thơm mùi lá dứa. Ăn thêm hột đậu bùi bùi, miếng nhân chuối ngọt ngọt, rất là ngon luôn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chúc các bạn an lành và hạnh phúc. Xin chào tạm biệt.